Tùng ô tô Vietpass xin giới thiệu là các bạn giảm sóc trước hay còn gọi là phục nhún trước, sử dụng cho Ford Ranger, Ford Everest 2008 đến 2012. Cái này là hàng xịn chính hãng các bạn nhé. Trên thị trường hiện tại nó xuất hiện rất nhiều hàng trôi nổi, hàng nhái. Đây là xin giới thiệu các bạn hàng xịn. Nhất là tem mác này. Đó. Trên giảm sóc có dập Fomoco này. Đầu ti này. Chính hãng sử dụng cho Ranger Everest 2008 đến 2012, cuộc trước và sóc trước.